Ở bên cái cột màu xanh kia. Đâu? Đồ ghê gì mẹ? Đó. Tối hôm qua á, Rồi đi ra. anh đi cà phê mới về. Trên con chiên nếu con còn chưa về, mẹ ơi vui lên, mẹ có đứa con anh hùng. Trong đêm hoa đằng sau ngày vui chiến thắng. Có bớt trăm mèo ra. Cắm nào? Họ cắm đi. Đấy. Hả? Lên. Đâu? Thế nào? Đỏ kia kìa. Cái gì vậy? Ra coi thử đi. Con chào mọi người đi, hello anh em đi. Hello anh em, chào mừng ngay là quay trở lại với kênh YouTube ngày hôm nay. Ok, hôm nay mình sẽ đi đâu? Mình sẽ đi lên bà ngoại Hôm nay kia mình cái đồ đỏ kia. cái cờ mà. Hôm nay mình sẽ đi lên bà ngoại đúng không? Đúng rồi. Con có gì nói cho mọi người biết trên nhà bà ngoại có gì không? Nhà bà ngoại. Hả? Con không biết cái gì. Ngoại con cá đó, cá hai không biết đó. Ok, con hai có trò không? Không biết. Trò tử. Nhưng mà em gấu cá nuôi cá. Cá gì? Cá gô phi. Ok. Cá rô phi con đó. Con trên đất con còn chưa về, mẹ ơi đi lên, mẹ con chưa con. Trong hoa đằng sau ngày chiến thắng có bao la hình ở mãi nơi đây. Hết con trên đó con còn chưa về, mẹ ơi đi lên, mẹ con chưa con. Cho cái beo Không. đổ vô tỏi tây đó. Hả? Sao người nước ngoài lại ở đây vậy bố? Qua đây để người ta làm việc đó. Khi nào con có đi nước ngoài làm việc không? Có điện rồi. Có điện đấy. Sao mình không biết nhà bà ngoại có tiền? Ngoại có điện thì còn ở nhà ngoại không? Nhưng mà tổ con nóng quá. Không quá thì con phải làm sao? Nóng quá thì con phải xem xét là trồng tay kia. Cho nó mát. Có điện không hả? Đúng rồi. Nhà nó không có tiền. Không có tiền. Nhà này có tiền. Đêm hoa đằng sau ngày vui chiến thắng có bao cái tên
Rồi. Thế anh biết nếu con còn chưa về, mẹ ơi vui lên. Mẹ con sao cây gì to thế? Dùng hả? Lên. Nó làm gì đấy? Nó lại thôi, nó lại từ đầu thôi. Không, Nó lại thôi. Lên. vươn ra nữa con tay. Vườn mà nó phải hả? Hát đi. À, đếm, bố đếm 1, 2, 3 xong bố con cùng hát nha. 1, 2, 3. Thế đang biết nếu con còn chưa về. Đêm mẹ Cái này rồi. trong đêm hoa đằng sau. Có. Không. Ủa sao? Nếu con còn kia về, mẹ ơi vui lên, mẹ có đứa con anh hùng. Trong đêm hoa đằng sau ngày vui chiến thắng, có hai bên mãi đôi bờ Thắng kìa. rồi. Con hát đúng nha rồi. Ốc. Go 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 go. Hát đàng hoàng chứ. Bố đây. Hả? Đây. Nhà đó. Nè mình Nhà lá cờ. gì luôn lá cờ hết rồi. Hả? Cái gì mà lá cờ? Bao chiến đấu giành chiến thắng để cho đất nước. Con hát bài cái gì mà Hà Nội hay hát đấy. Bây giờ con thích hát bài nào? Sau bao năm mơ có ngày mà lấy mình vào một trong đêm hoa đằng sau ngày vui chiến thắng có bằng cái tên đời mãi đời đời thế nhưng nếu con còn chưa về, mẹ ơi vui lên, mẹ có đứa con trong đêm hoa đằng sau ngày vui chiến thắng có bằng cái tên đời mãi đời đời. Không đâu. Sắp tới Tết chưa? Chưa, sao tới rồi, lâu lắm. Nhưng mà cô Quỳnh bảo sắp tới Tết rồi. Quỳnh có Quỳnh nào? Quỳnh giờ múa hả? Ừ, đúng rồi. Cô nói sao? Cô bảo là sắp tới Tết rồi. Tết rồi thì chúng ta sẽ làm gì? Múa bài Tết hả? Cô có múa bài Tết không? Đó, Dung Trang Dung về. Nó không phải bài Tết đâu. Mai Tết Dung Trang Dung về. Thiên giang chiến nếu con còn chưa về, mẹ ơi vui lên, mẹ có đứa con thật. Trong bao nhiêu năm sau ngày vui chiến thắng có
có bao cái tên ở mãi nơi đây. Có gặp người bác hai chưa? Biết. Hả? Sao không biết? Cái gì mà cũng hỏi tầm bậy tầm bạ hết rồi. Bạn bạn là sao? Đúng. Cười giống Suga cười vậy á. Cười sao? Bông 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 bông. Cái gì? Ra Nè. ra ra biến con. Bác hai ơi. Đi vô đi vô đi vô vô. Con chào bà. Dạ. Là không lên, đây. Đi đâu về đây múa à? Ngủ ngủ. Đâu ngu. Gào luôn.